4 năm sau ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh công bố thành tích mới, đánh dấu sự trở lại đỉnh cao sự nghiệp của cô. Vào tháng 12 năm 2025, Triệu Lệ Dĩnh, 38 tuổi, một lần nữa gây sốt trên mạng với thông báo ngày phát hành phim truyền hình mới của mình. Những người xây dựng thành phố, nay đổi tên thành thị trấn nhỏ, sự kiện lớn do chính Triệu Lệ Dĩnh đóng vai chính, đã chính thức công bố ngày ra mắt. Bộ phim hiện thực này có sự tham gia của Hoàng Hiểu Minh và tập trung vào câu chuyện những người nông dân gây quỹ xây dựng thành phố, đã càn quét nhiều chủ đề thịnh hành chỉ với đoạn trailer, chứng tỏ sức hút thị trường hiện tại của cô. 4 năm đã trôi qua kể từ khi cô ly hôn với Phong Thiệu Phong vào năm 2021. Cuộc hôn nhân này từng là chủ đề bàn tán sôi nổi của dư luận, cuối cùng không trở thành gánh nặng trong cuộc đời cô, mà là chất xúc tác cho sự chuyển mình. Ngày nay, Triệu Lệ Dĩnh đã từ một ngôi sao mạng trở thành một nữ diễn viên quyền lực, nắm giữ nhiều giải thưởng lớn và sở hữu cả giá trị thương mại lẫn sự công nhận nghệ thuật. Những con đường sự nghiệp hoàn toàn khác biệt của cô so với Phong Thiệu Phong càng chứng minh rằng sự hỗ trợ tốt nhất của người phụ nữ luôn là chính bản thân mình. Ly hôn không phải là kết thúc, mà là khởi đầu của sự thức tỉnh bản thân. Vào tháng 10 năm 2018, thông báo chính thức về đám cưới của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiệu Phong cùng với bức ảnh giấy chứng nhận kết hôn đã làm sập máy chủ Weibo. Vào thời điểm đó, cô đã là một nữ diễn viên hàng đầu, khẳng định tên tuổi qua các bộ phim như Sao Hành Trình của Hoa Sao và Sao Công Chúa Mạo Sao, nhưng cô lại chọn kết hôn khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao. Phong Thiệu Phong, dù có những tác phẩm tiêu biểu như Sao Cung Điện Sao, luôn bị gắn mác là người dễ vướng vào scandal. Cuộc hôn nhân này gây tranh cãi ngay từ đầu. Một số người đặt câu hỏi về việc cô hy sinh sự nghiệp vì gia đình, trong khi những người khác tự hỏi liệu một người xuất thân từ nông thôn như cô ấy có thể hòa nhập vào giới thượng lưu nhà họ Phong giàu có hay không. 3 năm sau, cả hai ly hôn trong hòa bình, với lý do dành quá nhiều thời gian xa nhau. Không có lời lẽ cay độc, không có những câu chuyện bi lụy, Triệu Lệ Dĩnh chỉ đơn giản tuyên bố ngắn gọn, khép lại quá khứ. Trái ngược với dự đoán về một giai đoạn khó khăn, cô ấy ngay lập tức lao vào công việc diễn xuất, như thể cuộc ly hôn không phải là dấu chấm hết cho mối quan hệ của cô, mà là một lời kêu gọi thức tỉnh bản thân. Trong một cuộc phỏng vấn sau đó, cô thẳng thắn thừa nhận mỗi thử thách mà cuộc sống mang đến đều là một cơ hội để tôi trưởng thành. Sự rõ ràng này đã giúp cô tránh khỏi việc chìm đắm trong những xáo trộn cảm xúc, thay vào đó cô dồn toàn bộ năng lượng vào sự nghiệp, đặt nền móng cho sự nổi lên như vũ bão sau này. Sự trở lại của sự nghiệp, con đường từ người nổi tiếng đến diễn viên. 4 năm sau khi ly hôn là 4 năm mà Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn phá vỡ định kiến rằng diễn viên nổi tiếng không có kỹ năng diễn xuất. Cô không còn tự giới hạn mình trong hình tượng cô gái ngọt ngào hay nữ hoàng trong phim cổ trang, mà dũng cảm thử thách bản thân với những vai diễn sâu sắc, chân thực hơn. Mỗi dự án đều là một bước đột phá đối với cô. Trong Sao Hạnh Phúc cho Vạn Gia Sao, cô đã rũ bỏ hào quang ngôi sao, xuất hiện không trang điểm trong vai cô gái thôn quê Hà Hành Phủ. Để hóa thân sâu hơn vào nhân vật, cô đã học cách khuân vác và làm việc đồng áng cùng với nông dân, chịu đựng những vết chảy xước trên vai mà không hề than phiền. Diễn xuất của cô trong cảnh đấu tranh chống lại kẻ bắt nạt trong làng để đòi công lý, rất mạnh mẽ và sâu sắc, khắc họa sống động sự kiên cường và thức tỉnh của những người phụ nữ thuộc tầng lớp thấp. Bộ phim truyền hình nông thôn này ban đầu chỉ nhắm đến một lượng khán giả hạn chế, cuối cùng đã tạo nên một bước ngoặt đáng kể nhờ truyền miệng, trở thành chương trình được đánh giá cao nhất trên CCTV và mang về cho cô những lời khen ngợi chính thức, đánh dấu bước đầu thành công trong sự chuyển mình của cô. Vai diễn tiếp theo của cô trong Gió Thổi Giữa Mùa Hè đã củng cố vị thế của cô như một nữ diễn viên quyền lực. Để vào vai Subansia, một nữ doanh nhân trong ngành thép, cô đã tăng cân và đắm mình vào thực tế khắc nghiệt của một nhà máy phế liệu, thậm chí còn tự mình thực hiện các cảnh uống rượu. Từ những khởi đầu khiêm tốn, bắt đầu từ việc thu gom phế liệu, đến tham vọng, thay đổi ngành công nghiệp, và cuối cùng là sự yếu đuối của cô khi đối mặt với nghịch cảnh, cô đã khắc họa sống động bản chất đa diện của nhân vật. Bộ phim này không chỉ thu hút hơn 9 tỷ lượt xem trực tuyến mà còn mang về cho cô giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất của Fashion, một giải thưởng danh giá đánh dấu sự chuyển mình hoàn toàn của cô từ một ngôi sao nổi tiếng thành một nữ diễn viên thực thụ. Ngay cả trong sở trường của mình, sở trường của anh ấy, phim tình cảm lịch sử, cô ấy cũng không hề nao núng. Khi Huyền Thoại Phượng Hoàng được phát sóng, sự phổ biến chung của phim tình cảm lịch sử đang giảm sút, nhưng diễn xuất chính xác của Triệu Lệ Dĩnh trong vai Trần Lệ đã đưa bộ phim lên đỉnh điểm, với tỷ lệ người xem lên tới 32,2%. Sau khi lấn sân sang ngành điện ảnh, cô nhận được đề cử nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại giải thưởng Kim Kê lần thứ 37 cho vai diễn người mẹ câm điếc Hao Siêu Ping trong Điều thứ 20, đánh dấu bước đột phá cả trong điện ảnh và truyền hình. Tác phẩm mới được công bố của cô, Thị Trấn Nhỏ, Sự Kiện Lớn, là tác phẩm được mong chờ nhất sau 6 tháng tạm nghỉ. Từ chủ đề độc đáo về những người nông dân gây quỹ xây dựng thành phố đến sự hợp tác đầu tiên với Hoàng Hiểu Minh,
từng chi tiết đều phản ánh cam kết của cô trong việc tạo ra những tác phẩm chất lượng cao. Ngược lại, sự bối rối và trì trệ của Triệu Lệ Dĩnh trái ngược hoàn toàn với thành công vang dội của Triệu Lệ Dĩnh. Những khó khăn của Phùng Thiệu Phong sau ly hôn là điều dễ nhận thấy. Trước khi ly hôn, dù vướng vào nhiều scandal, anh vẫn duy trì được sự nổi tiếng với những tác phẩm như Câu chuyện Minh Lan. Tuy nhiên, sau khi ly hôn, sự nghiệp diễn xuất của anh dần rơi vào bế tắc. Các vai chính trong những bộ phim truyền hình như Huyền thoại Minh Lan và Cơn bão công tố nhận được phản hồi khá thờ ơ và không nhân vật nào gây được tiếng vang với khán giả. Khi thỉnh thoảng anh xuất hiện trên mạng xã hội, chủ yếu là do tin đồn, mối quan hệ mới bị nghi ngờ hoặc bị bắt gặp cùng người nổi tiếng trên mạng, chứ không phải do tác phẩm của anh. Ngay cả sự trở lại ngắn ngủi với vai diễn trong Mặt trời mọc cũng nhanh chóng phai nhạt. Người ta nhận thấy anh dường như liên tục dao động giữa kỳ vọng của công chúng và bản sắc cá nhân, muốn rũ bỏ cái mác dựa vào scandal để thu hút sự chú ý, nhưng lại chật vật để tạo ra những tác phẩm thực sự có giá trị. Khao khát trở lại sự nghiệp diễn xuất, nhưng lại liên tục vướng vào những tranh cãi đời tư. Sự không chắc chắn này dần dần làm gia tăng khoảng cách giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh, người đã trưởng thành nhanh chóng trong 4 năm qua. Điều đáng chú ý là cặp đôi đã duy trì sự hiểu biết ngầm trong việc nuôi dạy con cái, cùng nhau chia sẻ trách nhiệm hỗ trợ sự phát triển của con trai và giảm thiểu tác động của việc xa cách gia đình đối với đứa trẻ. Tuy nhiên, về kế hoạch sự nghiệp và cuộc sống, họ đã từ lâu đi theo những con đường hoàn toàn khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh liên tục vượt qua giới hạn của bản thân bằng chính nỗ lực của mình, trong khi Phong Thiếu Phong bị cuốn vào vòng xoáy dư luận, dần dần lạc lối. Không chỉ là một diễn viên, kiểm soát từ màn ảnh đến hậu trường, ngày nay, Triệu Lệ Dĩnh không còn bằng lòng với danh xưng diễn viên đơn thuần. Cô đã thành lập công ty riêng và trở thành nhà sản xuất. Năm 2025, cô trình chiếu bộ phim truyền hình do chính mình đóng vai chính và sản xuất, Sao trong thế giới loài người sao, tại phần chiếu chính thức của Liên hoan phim Tribeca lần thứ 24, trở thành bộ phim truyền hình tiếng Hoa đầu tiên được trình chiếu tại liên hoan phim này. Sự nghiệp thời trang của cô cũng thăng tiến vượt bậc khi giành được danh hiệu đại sứ trang điểm toàn cầu của Givenchy, người Trung Quốc đầu tiên trở thành đại sứ toàn cầu cho dòng sản phẩm trang điểm của thương hiệu này, thể hiện tầm ảnh hưởng quốc tế của cô. Ngay cả trong những vai diễn khách mời, cô cũng thể hiện sự chuyên nghiệp tối đa. Trong bộ phim tình cảm lịch sử Sao Seo Sao, cô xuất hiện với vai khách mời đặc biệt là nhân vật phản diện. Swansea không chỉ tự nguyện giảm cát xê để đổi lấy quyền chỉnh sửa kịch bản, mà còn điều chỉnh vóc dáng và nghiên cứu tỉ mỉ biểu cảm để biến nhân vật phản diện vốn chỉ có một chiều thành một nhân vật bi kịch với nội tâm và ngoại hình phức tạp. Trong những cảnh diễn cùng Tan So Nghia, cô toát lên một khí chất mạnh mẽ, và dù thời lượng xuất hiện trên màn ảnh hạn chế, cô vẫn trở thành một trong những lý do chính tạo nên sự chú ý trước khi phim ra mắt. Sự kiểm soát này đối với sáng kiến sáng tạo của cô ấy chính là dấu hiệu của sự trưởng thành, không còn thụ động chấp nhận vai trò, mà chủ động định hình chúng, thậm chí tham gia vào việc hoàn thiện cốt lõi của tác phẩm. Sức mạnh nữ giới, sống bằng chính sức mình là sự tự tin tối thượng. Thành công của Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ là do may mắn, mà là kết quả tất yếu của sự chăm chỉ. Từ việc bị nghi ngờ liệu khuôn mặt tròn của cô có thể đóng vai chính hay không, đến việc trở thành một nữ diễn viên được đánh giá cao với nhiều giải thưởng lớn, từ việc bị dự đoán sẽ không bao giờ hồi phục sau ly hôn, đến việc trở thành hình mẫu cho các nữ diễn viên chính, cô đã chứng minh trong 4 năm rằng hôn nhân không bao giờ là điểm kết thúc hay nơi trú ẩn an toàn của một người phụ nữ. Sức mạnh có được từ nỗ lực của bản thân là nền tảng không thể bị tước đoạt. Cô ấy không còn cần hôn nhân để định nghĩa bản thân, cũng không cần danh tiếng của chồng cũ để duy trì sự nổi tiếng ngày nay. Triệu Lệ Dĩnh có thể tự mình tạo dựng một bộ phim truyền hình và một thương hiệu. Khi nữ diễn viên 38 tuổi Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa đứng đầu các tìm kiếm thịnh hành với tin tức về ngày phát hành bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, cư dân mạng đã bình luận rằng Phùng Thiệu Phong quá giỏi so với cô ấy, không phải là cố ý hạ thấp, mà là sự công nhận thành tựu cá nhân của cô. Cô đã xây dựng sự tự tin và vinh quang của mình từng bước một thông qua sự chăm chỉ, sống như một người phụ nữ độc lập và tỏa sáng rực rỡ. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh là lời nhắc nhở cho tất cả phụ nữ, mỗi bước ngoặt trong cuộc đời đều có thể là một khởi đầu mới. Cho dù đó là sự kết thúc của một cuộc hôn nhân hay những thăng trầm trong sự nghiệp, miễn là bạn không từ bỏ việc theo đuổi bản thân và không ngừng tiến về phía trước, cuối cùng bạn có thể sống cuộc sống mà mình mong muốn. Ngày nay, sự nghiệp của cô ấy đang phát triển mạnh mẽ và cuộc sống của cô ấy thoải mái và vô tư. Sự tự tin, tự dựa vào bản thân này còn lay động hơn bất kỳ hào quang nào. Và trong tương lai, chắc chắn cô ấy sẽ tiếp tục tạo nên những bất ngờ trong nhiều lĩnh vực hơn nữa với sự kiên cường và đam mê này, bởi vì những người phụ nữ thực sự mạnh mẽ không bao giờ bị định nghĩa bởi bất cứ ai, mà chỉ bị chính bản thân mình vượt qua.